Xin chào mọi người, hôm nay chúng ta cùng nhau đắp bột và vẽ màu nước hoa hồng nha. Trước tiên mình cắt móng tay ngắn tí xíu, sau đó mình sử dụng đầu mài da của hãng Statu mang tên Diamond Tepper. Lý do Vi yêu thích đầu mài này vì khi đi những phần da ẩn dưới móng đều sạch, mà khi sạch rồi thì các bạn đắp bột hay sơn treo đều đẹp. Đây là một trong những đầu mài nên có trong bộ sưu tập của mọi người nha. Một số bạn hỏi, mài xong là sạch luôn hả? Mài xong thì sạch phần da ẩn, còn da nào dư ra thì mình dùng kềm cắt nhẹ đi, làm móng tay căng tròn liền. Lưu ý là chỉ cắt những phần da mà mình mài ra, hạn chế cắt nhiều vì một lát mình còn giũa bột nữa. Mình không biết một ngày làm việc của các bạn như thế nào, nhưng một ngày của Vi bắt đầu từ sớm, dành thời gian cho gia đình trước khi đến tiệm nail. Mình tin rằng dù bận rộn đến đâu, chúng ta cũng cần phải biết cân bằng giữa công việc và cuộc sống. Gia đình luôn là nền tảng vững chắc, là nguồn động lực để mình có thể làm tốt hơn trong công việc. Nghề nail đối với Vi giống như không khí và nước vậy đó, không thể thiếu trong cuộc sống. Tại sao lại ví von như vậy? Bởi vì không khí và nước là nguồn sống, còn nghề nail là nguồn cảm hứng, niềm vui và là sự hài lòng. Công việc này đòi hỏi sự tỉ mỉ, khéo léo và tình yêu nghệ thuật. Khi làm nail, Vi cảm nhận được niềm vui khi thấy khách hàng hài lòng, khi mình tạo ra được những tác phẩm đẹp mắt và độc đáo. Đó chính là nguồn cảm hứng để Vi không ngừng học hỏi, cải thiện và sáng tạo. Giống như khi đắp bột, mình càng đè mạnh viên bột thì bột càng khô nhanh, và khi mình càng hấp tấp thì bột lại càng không theo ý muốn. Có những lúc mình cảm thấy bất lực với viên bột cứng đầu, nhưng khi đặt niềm đam mê vào, bạn sẽ cảm nhận được sự hòa quyện giữa bột và nước. Bạn sẽ nhận ra rằng bột có khoảng 30 giây để khô, và trong thời gian ngắn ngủi đó, sự nhẹ nhàng và tinh tế là chìa khóa để điều khiển. Sự kiên nhẫn và sự tập trung không chỉ giúp bạn tạo nên bộ móng hoàn hảo, mà còn mang lại niềm vui và cảm hứng trong công việc. Đắp bột là nghệ thuật, đòi hỏi không chỉ kỹ thuật mà còn cả tình yêu và kiên nhẫn, để mỗi bộ móng đều là một tác phẩm nghệ thuật tinh tế và độc đáo. Để tạo ra những bộ nail đẹp, không thể thiếu các dụng cụ hỗ trợ chất lượng. Vi luôn tin dùng sản phẩm đầu mài của hãng Statu. Hôm nay Vi thử sử dụng sản phẩm đầu mài khác, cũng hình trụ như đầu mài all-in-one, nhưng đầu mài này dành cho móng ngắn và vừa. Với cảm nhận cá nhân của Vi, mỗi loại đầu mài đều có sự xuất sắc riêng. Điều quan trọng là bạn thích loại nào thì hãy chọn loại đó. Giống như khi mình đi mua sắm quần áo vậy, cùng là áo sơ mi trắng, nhưng có lúc mình mua tới 5-6 chiếc. Đối với cánh đàn ông, họ chỉ thấy đó là những chiếc áo sơ mi giống nhau, nhưng họ đâu biết được rằng có áo là vải lụa, có áo lại là có cổ, có nơ duyên dáng. Người ngoài nghề cũng thường thắc mắc, tại sao phải mua nhiều đầu mài như vậy khi trông chúng có vẻ giống nhau. Nhưng chỉ những người trong nghề mới hiểu rằng mỗi loại móng lại đòi hỏi một loại đầu mài khác nhau. Sự khác biệt này không chỉ nằm ở hình dáng mà còn ở chất liệu và chức năng, giúp chúng ta đạt được độ hoàn thiện cao nhất cho từng bộ móng. Vì vậy, việc sở hữu nhiều đầu mài không chỉ là lựa chọn cá nhân mà còn là sự đầu tư cho chất lượng và sự sáng tạo trong từng tác phẩm nghệ thuật trên móng tay. Một trong những kỹ thuật mà Vi yêu thích nhất là vẽ màu nước trên móng tay. Màu nước, một loại hình nghệ thuật bắt nguồn từ hàng thế kỷ trước, vốn được sử dụng trong hội họa để tạo nên những bức tranh nhẹ nhàng, sống động và tinh tế. Khi áp dụng lên móng tay, kỹ thuật này đòi hỏi sự khéo léo và tinh tế, tạo nên những hình ảnh mềm mại, tự nhiên và rất nghệ thuật. Nhìn vào bức tranh hoa hồng trên móng, các bạn có thể thấy từng nét cọ đều được chăm chút tỉ mỉ, từng chi tiết lá và cánh hoa được tạo nên một cách sống động. Áp dụng màu nước lên móng tay không chỉ mang lại vẻ đẹp tinh tế mà còn giúp móng tay trông tự nhiên và thanh thoát hơn. Đây là một phong cách rất được ưa chuộng bởi sự nhẹ nhàng và sang trọng mà nó mang lại. Cảm ơn cả nhà đã theo dõi kênh Statu Official trong vô vàn các kênh khác. Hãy like và đăng ký kênh để Vi và team Statu có động lực làm nhiều video hơn nữa. Xin chào và hẹn gặp lại ở những clip sau.